Trong đời sống hàng ngày, chúng ta hay thấy từ chấp trước. Vậy chấp trước theo tôi hiểu là gì? Tôi hiểu chấp trước đó là sự bám giữ, dính mắc vào một điều gì đó. Có thể đó là một suy nghĩ, cảm xúc, ham muốn, quan niệm hay kết quả đến mức tâm không thể buông bỏ được, dù điều đó có lợi hay có hại. Có thể chúng ta hiểu chấp trước là những tâm, tư tưởng, ham muốn người ta cho là của mình, là cái tôi cần. Nhưng thực chất là những thứ hậu thiên hình thành, che lấp bản tính chân thật vốn có của con người. Nó không nhất thiết là điều xấu ở bề mặt. Chấp trước có thể là tham lam, điều rõ ràng là xấu. Nhưng cũng có thể là chấp trước vào danh tiếng tốt, vào việc phải tu cho giỏi, vào việc muốn được người khác công nhận là tốt bụng. Bản chất chấp trước không nằm ở đối tượng, mà nằm ở cái tâm dính mắc, không buông được. Có phải vậy không? Ở người thường, thường biểu hiện thô, dễ nhận ra là tham tiền tài, tham vật chất, tham sắc dục, tham danh vọng, địa vị. Là tranh đấu, hiếu thắng, muốn hơn người, là oán hận, ghen tị, đố kỵ, là sợ mất mát, sợ nghèo, sợ cô đơn. Sợ bị bỏ rơi, sợ bệnh, sợ chết. Nó cũng biểu hiện ở tâm hiển thị, muốn được chú ý, khoe khoang và biểu hiện ở tâm tự ti, tâm tự cao, hai mặt của cùng một gốc, quá coi trọng cái tôi. Ở người tu luyện nó thường tinh vi hơn, dễ ngụy trang dưới vỏ bọc chính đáng. Đó là chấp trước vào danh, muốn được biết đến là người tu luyện tốt, người có đạo đức. Là chấp trước vào lợi, dù đã bỏ tiền bạc thô thiển nhưng vẫn tính toán được gì từ việc tu, ví dụ mong cầu sức khỏe, mong cầu công đức. Là tâm hoan hỷ, quá vui mừng. Đắc ý khi thấy mình tiến bộ, dễ sinh tự mãn. Là tâm cầu mong cầu khai công khai ngộ, mong cầu thần thông, mong kết quả tu luyện nhanh. Là tâm hiển thị dưới dạng tôi tu tốt hơn người khác. Một khía cạnh khác, nó biểu thị ở tâm tranh đấu biến tướng, tranh luận để chứng minh mình đúng về đạo lý. Chấp trước vào chính việc phải bỏ chấp trước. Đây là một dạng vòng lặp tinh vi. Tức là cố ép mình không được có cảm xúc, không được nóng giận, dẫn đến đè nén thay vì thực sự chuyển hóa. Tôi thấy điểm khác biệt cốt lõi người thường, thường không nhận ra chấp trước là chấp trước. Họ coi đó là bản chất tự nhiên của mình, tôi vốn nóng tính, tôi vốn thích hơn thua. Người tu luyện thì được yêu cầu nhận diện những tâm ấy như những thứ ngoại lai cần loại bỏ, không đồng nhất bản thân với chúng. Tôi tự hỏi là vì sao có các chấp trước này? Tôi thấy do hậu thiên hình thành. Nghĩa là những tâm này không phải bản tính tiên thiên, bản chất gốc của con người, mà tích lũy dần qua quá trình sống, giáo dục, môi trường xã hội, những tổn thương. Những lần được mất, thành công thất bại lặp đi lặp lại, dần dần đóng thành thói quen tâm lý ăn sâu. Nó cũng do quan niệm về cái tôi, con người mặc định đồng nhất bản thân với thân thể, cảm xúc, danh phận, tài sản, nên bất cứ điều gì đe dọa những thứ đó đều kích hoạt phản ứng bám giữ hoặc phòng vệ. Trong tu luyện, chấp trước được xem như thứ cần phải có để con người mê trong thế gian. Nếu không có chấp trước, con người sẽ không trải nghiệm được bài học của kiếp sống. Nhưng đồng thời đó cũng chính là thứ giữ chân con người không thể đề cao tầng thứ tinh thần. Tôi tự hỏi mình rằng thực hành bỏ chấp trước như thế nào? Tôi cho rằng, thứ nhất là nhận diện trước khi buông bỏ. Bước đầu tiên không phải là cố gắng không có mà là nhìn thấy nó đang khởi lên. Ví dụ, nhận ra, đây là tâm tật đố đang nổi lên ngay khi nó vừa xuất hiện, thay vì hành động theo nó rồi mới nhận ra sau. Thứ hai là cần hướng nội tìm chứ không hướng ngoại. Khi gặp mâu thuẫn, thử thách, thay vì tìm lỗi ở người khác hay hoàn cảnh, tôi cần quay vào xem bản thân mình đang chấp trước vào điều gì khiến mình phản ứng như vậy. Đây được coi là điểm khác biệt căn bản giữa tu luyện thật sự và chỉ tu cái miệng. Điều thứ ba tôi cần thực hành bỏ nó là không đè nén, mà chuyển hóa. Một sai lầm phổ biến là cố ép bản thân không được nghĩ, không được buồn. Điều này chỉ đè nén tạm thời, chấp trước vẫn còn nguyên, thậm chí biến tướng thành ẩn ức. Cách đúng là thật sự nhìn thấu bản chất của điều mình đang bám víu. Ví dụ hiểu rằng danh tiếng vốn phù du, sợ mất mát vốn xuất phát từ coi cái gì đó là của mình trong khi vốn dĩ mọi thứ đều tạm bợ. Khi tâm thật sự hiểu ra, sự bám giữ tự nhiên lỏng đi, không cần gồng ép.
Điều thứ tư tôi cần thực hành bỏ chấp trước là đối diện trực tiếp qua thử thách thực tế. Chấp trước thường chỉ lộ rõ khi bị chạm đến trong tình huống thật, như mất tiền, bị hiểu lầm, bị chê bai. Đó chính là cơ hội để nhận ra và bỏ, chứ không phải ngồi tưởng tượng lý thuyết. Đây là những nghịch cảnh, mâu thuẫn trong đời sống hàng ngày chính là bài kiểm tra tự nhiên cho tâm tính. Và dưới đây là một trong nhiều chấp trước của tôi gặp phải trong hành trình tu luyện của mình. Tôi từng nghĩ mình là người đã buông được gần hết mọi thứ. Ăn uống không kén, ngủ nghỉ không đòi hỏi, đi cắm trại chỉ cần một tấm chiếu là xong. Cho đến một buổi chiều mưa, khi ai cũng chạy, chỉ mình tôi đứng lại giữa sân tôi mới nhận ra, cái ung dung đó có khi không phải là buông. Nó là một thứ tôi đang nắm rất chặt, mà không hề hay biết. Nếu một người không còn ham ăn ngon, không cần chăn êm nệm ấm, không sợ dầm mưa dãi nắng, người đó có phải là người đã tu tốt không? Tôi từng nghĩ vậy. Cho đến khi tôi đặt lại câu hỏi, cái cảm giác bình thản đó đến từ đâu? Từ chỗ tôi thực sự không còn quan tâm, hay từ một niềm tin thầm kín rằng mình khỏe hơn, mình được bảo vệ hơn người khác? Câu trả lời khiến tôi phải nhìn lại toàn bộ những gì tôi vẫn tự hào bấy lâu. Buổi chiều hôm đó trời đang nắng bỗng sầm lại rất nhanh. Tôi đang đứng ngoài sân, tay còn cầm cái vợt bắt côn trùng cho mấy chậu cây, thì mưa đổ xuống. Không phải mưa lất phất, mà mưa hạt to, rơi thẳng đứng, đập vào mái tôn nghe rào rào như có ai đang gõ liên hồi. Mẹ tôi từ trong nhà gọi vọng ra, giọng hối. Vào nhà đi con, ướt hết bây giờ. Tôi nghe thấy, nhưng chân không nhấc lên. Tôi đứng nguyên đó, để mưa rơi ướt vai áo, ướt tóc, chảy dọc xuống cổ. Không lạnh, không khó chịu, thậm chí có một cảm giác dễ chịu lạ kỳ, như thể cơ thể mình đang được mưa gột rửa. Tôi nhìn sang bên hàng xóm, thấy họ đang cuống cuồng che chắn mấy chậu lan, chạy vào chạy ra, có người còn hắt xì mấy cái liên tục. Và trong đầu tôi, một ý nghĩ lướt qua nhanh đến mức tôi suýt không kịp nhận ra nó đang ở đó. Mình khác họ, mình không cần lo như vậy. Ý nghĩ đó chỉ thoáng qua trong một giây, nhẹ như một cơn gió. Nhưng chính vì nó nhẹ đến vậy, tôi mới giật mình. Nếu nó ồn ào, tôi đã nhận ra ngay từ đầu để mà cảnh giác. Đằng này nó lặng lẽ, êm ái, núp dưới lớp áo của một sự bình thản có vẻ rất tu luyện, và đó mới là điều đáng sợ nhất. Tôi nhớ lại, không chỉ hôm đó. Tôi nhớ những bữa cơm chỉ có rau luộc và chút nước mắm mà tôi vẫn ăn ngon lành, trong khi người khác chê lên chê xuống. Tôi nhớ những đêm cắm trại chỉ trải tấm bạt mỏng nằm giữa rừng, gió lùa vào tận trong túi ngủ, mà tôi vẫn ngủ một mạch tới sáng, dậy vẫn khỏe như thường. Từng khoảnh khắc riêng lẻ ấy, tôi luôn nghĩ đó là dấu hiệu của một tâm đã yên. Nhưng đứng dưới mưa chiều hôm đó, tôi mới bắt đầu nghi ngờ rằng có phải tất cả những lần chịu được ấy, phần nào trong tôi đã âm thầm đếm số, âm thầm ghi nhận, để rồi gộp lại thành một cảm giác ngầm rằng tôi hơn mức bình thường không? Tôi đứng đó thêm một lúc. Mưa vẫn rơi. Tiếng nước chảy thành dòng nhỏ dọc theo rãnh sân, cuốn theo mấy chiếc lá phượng vàng rụng từ hôm trước. Tôi không vào nhà ngay. Tôi để cho ý nghĩ vừa rồi lặp lại trong đầu một lần nữa, chậm rãi hơn, mình khác họ. Tôi nhìn xuống hai bàn tay đang ướt sũng của mình, nhìn những giọt nước đọng lại nơi đầu ngón tay rồi rơi xuống đất, từng giọt, không vội vàng. Có một khoảng lặng dài. Chỉ còn tiếng mưa. Không có nhạc nền nào cần thiết ở đây, không có lời giải thích nào cần vội vàng đưa ra. Chỉ là tôi, đứng giữa sân, ướt, và một câu hỏi đang từ từ hình thành trong im lặng. Tại sao tôi lại cần so sánh mình với hàng xóm đang cuống quýt che mưa? Nếu tôi thật sự không còn quan tâm đến chuyện mưa nắng, tôi sẽ chẳng cần nhìn sang họ để nhận ra sự khác biệt. Nhưng tôi đã nhìn. Và trong cái nhìn đó, có một chút gì đó thỏa mãn. Câu hỏi sâu hơn hiện ra, phải chăng sự bình thản của tôi cần có người khác hoảng loạn thì mới trở nên rõ nét? Tôi vẫn nghĩ mình ăn uống đơn giản. Ngủ nghỉ đơn giản là vì đã không còn ham muốn. Nhưng nếu tối nay có ai hỏi tôi, sao anh không cần chăn êm nệm ấm vậy? Tôi sẽ trả lời với một chút hãnh diện trong giọng nói, đúng không? Nếu câu trả lời có hãnh diện, thì cái không cầu kia đã âm thầm biến thành một cái cầu khác.
Cầu được nhìn nhận là người đã buông. Câu hỏi sâu hơn nữa bật ra, vậy giữa buông thật và buông để người khác thấy mình đã buông, ranh giới đó mong manh đến mức nào? Tôi thử hình dung một tình huống khác, nếu không có ai nhìn thấy tôi đứng dưới mưa hôm đó, nếu sân nhà tôi không có hàng xóm nào để so sánh, liệu cảm giác mình khác họ có còn xuất hiện không? Có lẽ vẫn có, chỉ là nó sẽ không cần bật ra thành lời so sánh cụ thể, mà nằm sẵn như một nền tảng âm thầm bên dưới mọi hành động giản dị của tôi. Điều đó khiến tôi nhận ra, chấp trước tinh vi nhất không cần khán giả để tồn tại. Nó có thể sống rất tốt một mình, trong chính căn phòng kín của suy nghĩ, nơi không ai kiểm chứng được ngoài chính tôi. Bạn có nghĩ vậy không? Tôi tự hỏi, vậy có phải mọi sự giản dị của tôi đều giả tạo? Không. Tôi trả lời chính mình ngay lập tức, không. Việc tôi không kén ăn, không đòi hỏi chỗ ngủ êm ái, những điều đó là thật, tôi không diễn. Nhưng rồi một câu hỏi sâu hơn lập tức xuất hiện, nếu những điều đó là thật, thì cái gì mới là phần chưa thật? Và tôi nhìn ra, phần chưa thật không nằm ở việc tôi có buông được vật chất hay không. Nó nằm ở cái cảm giác về bản thân được xây trên nền buông bỏ đó. Tôi đã vô tình lấy sự giản dị của mình làm bằng chứng cho một điều lớn hơn. Rằng tôi là người đặc biệt, người đã đi xa hơn người khác trên con đường tu tâm. Chính niềm tin tôi đặc biệt đó mới là chấp trước thật sự, còn miếng ăn hay giấc ngủ chỉ là cái vỏ bên ngoài mà tôi đã sớm bỏ qua. Tôi đứng dưới mưa, và câu hỏi cuối cùng vang lên rất khẽ. Nếu ngày nào đó tôi thật sự đổ bệnh, thật sự yếu đi như bao người khác, cái tôi ung dung này liệu có còn đứng vững không? Tôi không có câu trả lời ngay lúc đó. Và có lẽ chính việc không vội trả lời mới là bước đầu tiên của một sự buông bỏ thật sự. Tôi nghĩ tiếp, nếu một ngày sức khỏe của tôi không còn như bây giờ, liệu tôi có còn giữ được sự bình thản này, hay khi đó tôi sẽ hoảng loạn gấp đôi người khác? Vì bao lâu nay tôi đã quen với việc mình không cần lo. Câu hỏi này làm tôi lạnh sống lưng hơn cả cơn mưa vừa dội xuống người. Bởi nếu sự bình thản của tôi chỉ tồn tại được khi thân thể còn khỏe mạnh, thì đó chưa bao giờ là bình thản thật. Đó chỉ là một dạng tự tin có điều kiện, đang chờ ngày điều kiện ấy đổi thay để lộ nguyên hình. Tôi nghĩ đến rất nhiều người mình từng gặp, không chỉ trong chuyện tu tâm. Có người ăn chay trường nhiều năm, rồi vô tình để lộ ra sự coi thường những ai còn ăn mặn. Có người sống tiết kiệm, giản dị, rồi lại ngầm phán xét những ai chi tiêu thoải mái là chưa tỉnh ngộ. Có người tập thể dục đều đặn, ăn uống lành mạnh, rồi nhìn người ốm yếu bằng ánh mắt như thể bệnh tật là do người ta không cố gắng. Tất cả những điều tốt đẹp ấy, ăn chay, tiết kiệm, rèn luyện sức khỏe đều là những việc làm đáng quý. Nhưng nếu không cẩn thận, chính sự làm tốt đó lại trở thành nền móng để xây một cái tôi mới, kín đáo hơn, khó nhận ra hơn cái tôi cũ rất nhiều. Bởi vì cái tôi cũ thường ồn ào, khoe của, khoe danh, ai cũng nhận ra. Còn cái tôi núp sau sự tốt đẹp thì im lặng, thậm chí còn được xã hội tán thưởng. Nên người mang nó càng khó lòng nghi ngờ chính mình. Tôi từng nói chuyện với một người quen làm công tác thiện nguyện nhiều năm. Anh ấy giúp đỡ người khác không tiếc công sức, ai cũng quý. Nhưng có một lần, khi nhóm thiện nguyện của anh không được nhắc tên trong một bài báo về hoạt động từ thiện ở địa phương, anh buồn suốt mấy ngày. Dù ngoài miệng vẫn nói làm việc thiện đâu cần ai biết. Câu nói ấy đúng, nhưng cái buồn kéo dài kia lại cho thấy một điều khác, đó là một phần trong anh vẫn đang chờ được ghi nhận, dù phần lý trí luôn khẳng định là không cần. Tôi kể lại điều này không phải để trách anh, mà vì tôi nhìn thấy chính mình trong đó. Chỉ là chấp trước của tôi mặc một bộ áo khác, sức khỏe, sự giản dị, thay vì thành tích thiện nguyện. Tôi nghĩ đây có lẽ là một trong những cái bẫy tinh vi nhất đối với bất kỳ ai đang cố gắng sống tử tế hơn mỗi ngày. Chúng ta canh chừng những ham muốn thô ráp rất kỹ, nhưng lại quên mất rằng chính đức hạnh, nếu bám vào nó theo cách sai, cũng có thể trở thành một hình thức chấp trước không kém phần bền chặt. Có lẽ vì vậy mà những người đi trước trên bất kỳ con đường tu dưỡng nào thường nhắc đi nhắc lại một điều tưởng như nghịch lý rằng hãy cẩn thận với chính những tiến bộ của mình, còn hơn cả cẩn thận với những thất bại. Thất bại thường khiến người ta khiêm nhường, tự soi lại ngay lập tức. Nhưng tiến bộ, nếu không tỉnh táo, lại rất dễ trở thành bệ đỡ êm ái cho một cái tôi mới lặng lẽ ngồi vào, mà chủ nhân của nó còn tưởng mình đang ngồi một mình.
Cơn mưa hôm đó tạnh khá nhanh. Khi bước vào nhà, tôi không lau người ngay mà đứng một lúc trước gương, nhìn mình ướt sũng, tóc dính bết vào trán. Tôi mỉm cười, không phải vì tự hào nữa, mà vì vừa nhận ra một điều đó là sự bình thản thật sự không cần phải khác ai cả. Nó không cần đứng dưới mưa để chứng minh gì, cũng chẳng cần ai nhìn thấy để có giá trị. Một người thật sự buông bỏ có thể vẫn chạy vào nhà tránh mưa như mọi người. Vẫn mặc áo ấm khi trời lạnh. Điều đó chẳng nói lên rằng họ còn chấp trước, mà chỉ đơn giản là họ sống thuận theo lẽ tự nhiên, không cần gồng lên để tỏ ra khác biệt. Cái tôi từng lặng lẽ nấp sau sự giản dị của mình, tối hôm đó, đã bị một cơn mưa gọi tên. Có những chấp trước ồn ào, dễ nhận ra ngay khi vừa khởi lên. Nhưng có những chấp trước mặc áo của đức hạnh, im lặng đến mức chính chúng ta cũng lầm tưởng đó là sự trưởng thành. Buông bỏ thật sự, có lẽ, không nằm ở việc ta chịu đựng được bao nhiêu, mà nằm ở việc ta còn cần chứng minh điều gì cho ai hay không. Có bao giờ bạn nhận ra mình đang tự hào về một điều tưởng như rất tốt đẹp rồi chợt khựng lại, tự hỏi liệu niềm tự hào đó có đang che giấu một cái tôi nào đó không? Mình rất muốn nghe câu chuyện của bạn, dù chỉ là một khoảnh khắc rất nhỏ, ở phần bình luận bên dưới. Và nếu video này khiến bạn dừng lại một chút để nhìn vào chính mình, hãy đăng ký kênh để cùng mình đi tiếp trên con đường soi lại bản thân mỗi ngày.